Thành phố này cũng được coi là cái thành phố thoải mái nhất Trung Quốc. Đó, những cô gái cầm quạt mà đứng ở ngoài đây này là những cái cô gọi là một thành phố 16 triệu dân mà trên đường nó vắng như thế này đây. Hãy nhìn cái lượng camera ở trước một cái cây cầu đường bộ này. Nhiều như vậy thì ai mà dám làm cái việc gì xấu, đúng không? Chứ cơ treo sớm mà ai ý? 8月qua. Quen mặt nữa này. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Trong tập này, mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng Linh đi khám phá thành phố Thành Đô, thủ phủ của tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc. Ngày hôm qua thì Linh cùng với bạn Vương Khang vừa di chuyển từ thành phố Trùng Khánh và hơn 1 tiếng 30 phút để đi đến với thành phố Thành Đô này. Và ngay bây giờ đây thì Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta cùng đi khám phá xem đời sống của Thành Đô có gì đặc biệt. Mời quý vị khán giả di chuyển theo Linh. Thưa quý vị khán giả, đây là bản đồ của thành phố Thành Đô. Và quý vị khán giả có nhận thấy điều gì đặc biệt không? Khi mà Linh bật cái bản đồ này lên thì Linh đã thấy rất là nhiều những cái vòng tròn bao quanh cái khu vực trung tâm thành phố. Và đúng là cái thành phố này người ta quy hoạch hay thật. Cái việc những cái đường vành đai mà bao quanh như vậy thì chúng ta di chuyển ở trong thành phố, hay là tóm lại là cái việc đi lại ở trên đường thì nó sẽ dễ dàng hơn, khó mà bị lạc hơn. Đó, và ở đây thì có hiển thị hai cái nhà ga cao tốc của thành phố này, đó là ga cao tốc Thành Đô và ga cao tốc Đông Thành Đô. Thì hôm trước khi mà Linh đến đây từ thành phố Trùng Khánh thì Linh đã đến với nhà ga cao tốc Đông Thành Đô này, và từ đó di chuyển vào khoảng khu vực khách sạn của Linh gần với khu vực này cũng chỉ khoảng hơn 10 cây mà thôi. Đó, rất là gần. Và ngay bây giờ đây thì chúng ta hãy cùng đi ở trên một cái con đường nhỏ thuộc thành phố Thành Đô này mọi người nhé, để xem là ở đây và ở những cái con đường khác của thành phố Thành Đô thì đời sống và giao thông hay là những cái gì nó liên quan đến cuộc sống của thành phố Thành Đô này có gì đặc biệt và hấp dẫn hay không. Mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng tiếp tục theo Linh. Đó, con đường nhỏ này thì rất là hay, mặc dù là nó không được sạch sẽ lắm như những cái thành phố khác. Tuy nhiên là ở đây thì nó sẽ phát triển những cái hệ thống xe đạp công cộng. Nó cũng khá là giống với thành phố Quảng Châu như lần trước Linh có quay để chia sẻ đến quý vị khán giả cùng xem. Và xung quanh đây thì chủ yếu nó sẽ là hàng quán. Đó, con đường này thì là một con đường mà cũng không liên quan gì đến cái việc là nơi Linh ở tại khách sạn gì đâu, mà đơn giản là lúc nãy Linh đi trên đường và Linh ghé vào đây để mua một cốc nước như vậy. Đó, và mình bắt đầu đi lại từ cái khu vực này. Ở đây thì quý vị khán giả sẽ cũng hay bắt gặp những cái nơi người ta kê bàn ghế ở ngoài vỉa hè như vậy. Đó là nơi kê bàn ghế của những quán cà phê. Đó, đây là một cái quán cà phê này. Thành phố Thành Đô này còn được gọi là thủ phủ của những cái quán cà phê với hơn 6.500 quán cà phê và là nhiều nhất tại những cái thành phố của Trung Quốc. Đó, ở Thành Đô ấy thì về kinh tế nó là thành phố đứng thứ 5 sau Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu và Thâm Quyến. Còn về dân số thì có trên 16 triệu người và cũng là một trong những thành phố đông dân nhất của Trung Quốc. Tuy nhiên là Linh cũng không hiểu tại sao là khi mà mình đi ở đường ở Thành Đô trong 2 ngày hôm nay thì thực sự là Linh cũng không gặp quá là nhiều người ở trên đường đâu. Có lẽ là họ đang di chuyển ở dưới lòng đất, có nghĩa là đi những cái tuyến tàu điện ngầm nhiều hơn. Vậy nên là ở trên mặt đất thì khá là vắng người. Với cả là cái nhiệt độ của Thành Đô này thì nó cũng không quá là khác biệt so với Trùng Khánh. Nó chỉ mát hơn Trùng Khánh được khoảng 22 đến 3 độ thôi. Linh và bạn Vương Khang đã đến thành phố Trùng Khánh vào đúng cái đợt nắng nóng đỉnh điểm của cái mùa hè này. Có những ngày ấy, ở ngoài trời ấy, là cái nhiệt độ nó lên đến tận, cái cảm giác của nó là lên đến tận 46 độ mọi người ạ. Rất là kinh khủng luôn. Đó. Và phải nói là hai anh em đã rất là mệt mỏi khi mà trong những ngày ở Trùng Khánh đi lại với những bậc cầu thang, rất nhiều cầu thang bộ, cầu thang điện, rồi thì là tóm lại là phải leo núi rất là nhiều. Vậy nên là rất là mệt mỏi khi mà
10 ngày sinh sống tại đấy và đã đi quay cũng không được quá là nhiều những chủ đề để chia sẻ đến quý vị khán giả. Và khi mà di chuyển đến Thành Đô thì dù sao thì nó vẫn có phần mát hơn một chút. Ở đây là những cái quán về lẩu Tứ Xuyên này, đó, những quán lẩu Tứ Xuyên của thành phố Thành Đô. Ở Thành Đô là thủ phủ của Tứ Xuyên mọi người nhé. Và ở đây thì sẽ nổi bật về ẩm thực với một số món ăn, ví dụ như là lẩu Tứ Xuyên, hay là ớt Tứ Xuyên, hay là đậu phụ Tứ Xuyên. Nó toàn là những cái món rất là cay thôi. Ở đây thì người ta ăn rất cay. Và quý vị khán giả có thể thấy này, đây thì có những cái hệ thống xe đạp công cộng với 3 màu. Đó, chúng ta chỉ cần sử dụng đến cái app thanh toán, đó là cái app Alipay hoặc là WeChat là có thể đã quét được rồi. Không rõ là ở bên kia có một cái quán gì đó có lẽ là nổi tiếng, vậy nên là mới nhiều người xếp hàng bên ngoài như vậy. Thành phố Thành Đô này nổi tiếng nhất là về gấu trúc. Ở đây thì có một gọi là công viên gọi là ươm giống nhân giống gấu trúc. Nhân giống thì đúng hơn, không phải là ươm giống, nhân giống gấu trúc. Và có lẽ là ngày mai Linh sẽ đi đến khu vực đó để thăm những cái bạn gấu trúc và quay chia sẻ đến quý vị khán giả. Còn hôm nay thì chúng ta hãy cùng nhau đi xem đời sống ở thành phố này trước đã. Linh sẽ đi dọc hết cái đoạn đường ngắn này và sau đó thì Linh sẽ lấy một chiếc xe đạp công cộng và đi thêm ở những cái cung đường khác, quay thêm những cái góc nhìn, chia sẻ đến quý vị khán giả. Bây giờ Linh đã bước ra đến cái khu vực ngã tư ngoài này rồi. Đó, cũng không phải là người ta không bán hàng rong, bán vỉa hè gì đâu, mà người ta cũng lái những chiếc xe này lên khu vực vỉa hè để bán hàng, chứ không phải là không bán hàng rong hay gì đâu mọi người ạ. Đây là một cái ngã tư. Ngã tư này thì không phải là ngã tư ở cái khu vực trung tâm đâu. Nó cũng chỉ là ngã tư ở một cái con đường nho nhỏ thôi. Đó. Không rõ đây là con đường đi bộ có dài không. Vô tình Linh đang đạp xe thì gặp. Đây là những cái gian hàng nó nho nhỏ thôi và bán những cái đồ cũng nho nhỏ xinh xinh thôi. Ví dụ là những con gấu bông, thú bông, những cái châm cài tóc, những cái quầy bán những loại bánh handmade. Đó, những chiếc vòng. Năm vừa rồi thì GDP của Thành Đô là hơn 2.300 tỷ nhân dân tệ và nó tương đương với GDP của cả Philippines luôn mọi người ơi. Ngoài ra thì Thành Đô có GDP trên đầu người là khoảng 20.000 đô trên một năm. Ở Thành Đô này thì những cái line tàu điện ngầm nó còn nhiều hơn cả Trùng Khánh mọi người ạ. Ở đây là cái số km là trên 570 km ở dưới lòng đất luôn. Và hình như là họ có 14 line tàu điện ngầm. Linh đang cố gắng đạp xe đến trung tâm của bản đồ. Thì có lẽ đó cũng là trung tâm của thành phố này. Thành phố này là một cái thung lũng của tỉnh Tứ Xuyên. Vậy nên là người ta sẽ phát triển những cái hệ thống xe đạp công cộng như này rất là nhiều luôn. Đây này, toàn xe đạp công cộng thôi. Đó, quá là nhiều luôn, không bao giờ thiếu luôn. Tuy nhiên là đạp xe này cũng khá là mệt. Nếu mà có những cái chiếc xe máy điện công cộng ở những cái thành phố ví dụ như là Nam Ninh chẳng hạn, thì cái việc Linh di chuyển để đi quay thì nó sẽ nhẹ nhàng và đơn giản hơn rất là nhiều. Còn như Trùng Khánh thì phải đi bộ, rồi đến thành phố này thì lại phải đạp xe. Nhưng mà dù sao thì đạp xe nó vẫn còn tốt hơn là đi bộ rất là nhiều.
Ở Trùng Khánh mỗi ngày đi bộ là cứ khoảng hơn 15.000 bước, dao động từ khoảng 15 đến 20.000 bước. Nó rất là kinh khủng luôn, mà nó lại còn phải leo núi rất nhiều, leo cầu thang mọi người ạ. Trùng Khánh đứng đầu về giao thông ở trong rất là nhiều những cái phương diện. Tuy nhiên là khi mà đến Thành Đô rồi thì cảm giác là việc đi lại ở bên ngoài nó đã trở nên dễ thở và nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Ở Thành Đô này thì nổi tiếng với cũng khá nhiều những điểm du lịch, và cũng có những tour du lịch mà dẫn khách hàng Việt Nam đến với Thành Đô. Ví dụ như là đi Cửu Trại Câu này, hay là đi Đô Giang Yển. Cửu Trại Câu thì là một cái nơi mặc dù là Linh chưa đến đâu, nhưng mà Linh cũng đã xem những hình ảnh về Cửu Trại Câu khá là nhiều lần rồi. Nó là như kiểu là một cái hồ nước ấy, với những cái màu nước trong xanh đó, khá là đẹp mắt. Còn Đô Giang Yển thì đó là một cái đập thủy điện, một cái đập thủy điện đã có lịch sử là hơn 2.200 năm rồi, và đến hiện tại thì cái đập đó vẫn đang được sử dụng. Mình thấy cái con đường nhỏ này có vẻ hay cho nên là mình sẽ đi vào trong. Đi vào những con đường nho nhỏ như vậy thì chúng ta sẽ dễ dàng nhìn thấy những gọi là cuộc sống nó đời thường hơn. Nó không bị ồn ào xe cộ như là ở những con đường lớn ở phía bên ngoài. Chung cư ở cái khu này thì cũng khá là mới so với những cái khu khác. Con đường này rất là yên bình tĩnh mịch luôn. Mặc dù là ở bên phải này thì cũng có nhiều hàng quán, nhưng mà có lẽ là chưa đến giờ. Và đường này có lẽ cũng là một cái đường mới nữa. Cũng là một cái đường mới ở cái thành phố này nữa. Rất là đẹp mắt luôn. Một thành phố 16 triệu dân mà trên đường nó vắng như thế này đây. Ở bên phải này hình như là một công viên mọi người ạ. Ở Thành Đô này thì có công viên nhân dân rất là lớn, và trong đó thì cũng có những cái hoạt động khá là thú vị. Đó, thì tập khác Linh sẽ quay ở trong đó. Đó, thưa quý vị khán giả, đây là con sông Phú Nam, con sông ở giữa lòng thành phố Thành Đô của tỉnh Thường Xuyên, Trung Quốc. Và ngay bên cạnh bờ sông ấy thì có một cái con đường nho nhỏ để dành cho người dân đi bộ này. Đó. Ở đây có mấy người lớn tuổi, họ cởi bỏ dép ra và sau đó thì họ đi chân đất trên những cái viên sỏi này. Có lẽ là để giống như kiểu là một cách để massage chân đấy. Đấy. Đó. Đây là một cái đoạn đường khá là đẹp và có những cái công trình đồ sộ. Ví dụ như ở bên này là một khách sạn này, đó, Thai Khứa Hotel. Con đường này thì nằm bên cạnh sát với bờ sông, vậy nên là nó cũng trở nên là thú vị hơn, đông người hơn. Buổi chiều tối thì các cụ già cũng như là những người dân địa phương xung quanh đây thì họ ra ngoài này để đi bộ, tập thể dục. Đường này là cũng gần với khu trung tâm của thành phố Thành Đô. Đó. Cuộc sống của thành phố này thì nó sẽ nhẹ nhàng, nó rất là nhẹ nhàng thôi, êm dịu, và được người Trung Quốc coi là thành phố thoải mái nhất Trung Quốc. Khi mà kinh tế thì cũng cao, mà đời sống của người dân thì cũng rất là hưởng thụ. Xem thử là hết bao nhiêu tiền. 4 tệ.
Linh đã hết 4 tệ cho quãng đường di chuyển này. Lúc nãy cũng khá là xa, 4 tệ khoảng 15.000. Và bây giờ thì Linh cất chiếc xe để có thể là đi bộ ven bờ sông. Nó sẽ tiện hơn cho việc là mình quay những hình ảnh. Chỗ này là một nơi tập trung của những người lớn tuổi. Đây là đặc trưng của Thành Đô và của cả Trùng Khánh luôn. Mỗi người cầm một chiếc quạt và cứ thế là quạt thôi. Dù cho đó là cái người lớn tuổi hay là người trẻ tuổi thì mỗi người đều lăm một cái quạt trên tay ngoài chiếc điện thoại. Bởi vì là nhiệt độ của hai thành phố này vào mùa này rất là nóng. Con sông này thì nó ở ngay giữa lòng thành phố và cũng khá là trong xanh. Ở đây có những hệ thống đèn ở ngay bên cạnh sông này, người ta rất là đầu tư. Đấy, đây đều là những cái đèn LED. Lát nữa khi mà trời tối thì họ sẽ bật lên, có lẽ là khoảng 8 giờ tối. Trông cái đứa bé này leo cột giỏi ghê. Trời ơi, trông nguy hiểm quá. Quý vị sẽ thấy rất là nhiều những chiếc xe đạp công cộng được người dân sử dụng này. Đó, từ những cái màu vàng cho đến là màu xanh lá cây. Bởi vì nó quá là tiện lợi đi. Và thành phố này cũng thu hút rất là nhiều những khách du lịch. Vậy nên là khi mà đến với địa điểm của thành phố này chẳng hạn thì họ sẽ sử dụng những chiếc xe đó để di chuyển đi lại. Nó rất là thuận tiện. Thành Đô nó nằm ở phía tây nam của Trung Quốc và trong lòng chảo Tứ Xuyên. Đó, và đây cũng là trung tâm kinh tế, văn hóa, giao thông của Tây Nam Trung Quốc và nổi tiếng với những cái ngành công nghệ cao, đặc biệt là công nghệ thông tin và công nghệ vũ trụ. Ngoài những cái địa điểm du lịch mà lúc nãy Linh nói thì ở đây nó còn nổi tiếng với cả khu phố cổ Chinli. Đó là một con phố về ẩm thực và văn hóa truyền thống. Ở đây thì còn nổi tiếng với một ngọn núi có tên là Thanh Thành Sơn. Đây là một trong những cái nôi của đạo giáo. Và nói về giao thông thì Thành Đô này có sân bay quốc tế Choang Liu và đó là cửa ngõ quan trọng kết nối Tây Tạng với các tỉnh lân cận. Gần với Thành Đô thì còn có cả núi Nga Mi, đó là một trong tứ đại Phật giáo danh sơn. Ánh đèn buổi tối thì đã được bật lên rồi và con đường cũng đã trở nên sáng sủa hơn rồi. Đó, ngoài núi Nga Mi thì ở đây còn có tượng Lạc Sơn Đại Phật. Đó cũng là một địa điểm du lịch về tâm linh được rất là nhiều những người lớn tuổi của Việt Nam chọn khi mà đi tour du lịch tại Trung Quốc. Đó là bức tượng đá khổng lồ cao 75 m và cao nhất thế giới về tượng Phật tạc vào núi mọi người ạ. Ở Thành Đô này giá thuê nhà sẽ rẻ hơn so với khu vực là Quảng Châu, Thâm Quyến khoảng 30%. Đó. Sống ở Thành Đô thì quý vị khán giả cũng sẽ thể thấy là sẽ có nhiều những người nước ngoài, có nghĩa là những người châu Âu chẳng hạn ấy. Thì hôm qua khi mà Linh ra ngoài vào buổi tối thì Linh đã bắt gặp khá là nhiều đoàn người như vậy. Thứ nhất là họ là những người du lịch. Thứ hai là có thể là họ sinh sống và làm việc tại thành phố này luôn. Bởi vì Thành Đô này có một cái khu gọi là FDI của nước ngoài ấy, đầu tư trực tiếp vào đây cũng rất là nhiều. Đó. Thưa quý vị, khi mà Linh di chuyển lên hướng phía trên này của con sông thì Linh đã bắt gặp những cái cảnh tượng khá là đẹp mắt đây. Ở đây có những cái con tàu nho nhỏ, những con thuyền nho nhỏ đưa du khách trải nghiệm đi trên dòng sông Phù Nam. Đó, để ngắm quang cảnh của thành phố. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy có những con đường đi bộ sát với bên dòng sông này. Đấy, đây, chúng ta hoàn toàn có thể đi xuống dưới hoặc là có thể đi bên trên. Tóm lại là đi hướng nào cũng được. Thôi thì Linh sẽ đi xuống dưới mọi người nhé. Không biết là cái giá vé tàu để di chuyển trên những con thuyền này có quá là đắt không? Nhưng mà Linh nghĩ rằng là không quá đắt đâu. Bởi vì tàu này thì thấy nó cũng bình thường so với những con tàu khác. Hôm nọ Linh thấy ở Trùng Khánh. Đó, ở Trùng Khánh thì là toàn những tàu cỡ lớn và nhìn nó như những chiếc du thuyền vậy. Còn tàu này thì nhìn nó đơn giản hơn, cho nên là giá vé thì Linh nghĩ là loanh quanh khoảng 50 tệ
khoảng 200.000 trở xuống thôi, và có thể là còn rẻ hơn nữa. Ở phía đằng trước kia thì chúng ta sẽ thấy một cây cầu rất là đặc biệt, rất là ấn tượng. Đó, lát nữa khi mà đi vào trong thì Linh sẽ quay quang cảnh ở đó, chia sẻ đến quý vị khán giả. Và ngay phía bên này thôi cũng là một nơi mà có khá là nhiều người đang tập trung nhảy múa. Thì có lẽ là những người già vào buổi chiều tối thì họ đến đây để tập thể dục, hóng mát. Cuộc sống của thành phố này thì cũng đúng là thoải mái thật. Nó cứ nhẹ nhàng, nó cứ bình yên thôi. Tuy nhiên là cái thời tiết thì cũng hơi nóng. Nóng chứ không phải là hơi. Nó phải 30 mấy độ mọi người ạ. Trung bình cái mùa này có lẽ phải khoảng 35-36 độ. Con đường này khá là đẹp mắt đây. Và ngay như ở trên này thôi cũng có một công trình về kiến trúc khá là độc đáo đây. Linh lại lỡ đi bên dưới mất rồi. Chúng ta sẽ thử lên trên này nhé, để ngắm xem cái công trình trên này là gì. Đó, đi đâu cũng sẽ thấy là những hình ảnh của con gấu trúc như thế này. Gấu trúc ở Thành Đô là nhiều nhất trên toàn thế giới, với 30% số lượng gấu trúc đang gọi là sinh sống, đang tồn tại ở trên thế giới này. Đây là một cái đền hay là một cái gì đó. Wow, tiếng ve đến bây giờ này ve vẫn đang kêu rất là inh ỏi đây. Ôi, ở trên này có một cái kiểu chiếu bóng mọi người ạ. Rõ ràng phía trước mắt chúng ta là 2 tấm vải. Đó, nó như là cái màn chiếu vậy. À đây, cái máy chiếu là nó ở hướng này. Đó, không hiểu là những cái điệu múa này là điệu múa gì. Có lẽ là những điệu múa liên quan đến Tứ Xuyên, vậy nên là người ta mới chiếu liên tục như vậy. Và đây thì nó chỉ đơn giản là một cái chòi thôi, để chúng ta có thể là ngồi nghỉ sau khi mà đi bộ mệt mỏi chẳng hạn. Thì ngồi nghỉ chân ở đây và ngắm cái cô gái này nhảy múa. Khá là đẹp mắt. Và đây thưa quý vị khán giả, ở bên dưới này đó cũng khá là đông người. Họ đang đứng tại cái khu vực này để chụp hình từ xa với cây cầu phía ngoài kia. Đó. Đi bộ ở cái con đường này thì làm Linh có cái cảm giác là giống như là mình đang đi bộ ở cái khu phố đi bộ Tràng An. Và ngay bên phía kia là khu vực của phố đi bộ vậy. Đó, thì ở đây nó cũng có một cái thiết kế khá là giống như vậy. Tuy nhiên là để mà so sánh thì Bái Đính có phần là đẹp hơn đấy. Bái Đính sẽ đẹp hơn và rộng rãi hơn cái phố đi bộ này. Mình cũng không rõ là nơi đây thì tên gọi của nó như thế nào đâu, và không rõ là đây có phải là cái khu phố đi bộ lớn nhất của thành phố này hay không. Đó, chỉ là Linh đang đi quay và vô tình gặp địa điểm này, cho nên là Linh quyết định là sẽ dừng lại và tham quan ngắm cảnh ở cái khu vực này luôn. Cũng khá là đông người rồi. Bây giờ thì cũng đã 8 giờ 30 buổi tối. Ở đây thì chúng ta sẽ hay thấy những người nước ngoài. Chỗ này thì lại là một cái địa điểm ngồi và nghe các bạn ấy hát. Những cái cây này không biết gọi tên là cây gì, nhưng mà Linh thấy nó rất là đẹp mắt luôn. Bây giờ Linh đã bắt đầu bước lên với cái cây cầu này. Và có lẽ là cái tấm bảng ở phía trước đây với những dòng chữ này thì là sẽ
nói về lịch sử của cây cầu. Và cây cầu này có tên là cầu An Thuận. Đó, cầu An Thuận mọi người ạ. An Thuận Kiều, cầu An Thuận Kiều. Và đã được xây dựng từ thời nhà Nguyên. Đó. Đó, hai bên cầu người ta gắn những cái chiếc đèn led như lúc nãy Linh chỉ ấy, thì đến buổi tối thì họ bật đèn lên thì trông khá là hay, trông cũng đẹp mắt hơn. Đây. Lúc nãy thì Linh đã đứng từ cái vị trí kia kìa. Đó. Sau đó thì di chuyển đến đây. Bây giờ thì chúng ta lại sắp sang được ở bên kia rồi. Và không rõ là ở phía bên trong cái này thì là nó là gì. À, hình như là nó là nhà hàng. Wow. Một cái nhà hàng ngay trên cầu luôn. Đây này. Đó, thấy toàn khách nước ngoài thôi. Có lẽ là nhà hàng này khá là đắt tiền đây. Toàn khách nước ngoài thôi. Đây chắc là toàn những khách châu Âu. Đó. Một cây cầu đã được tu sửa cũng khá là nhiều lần. Và cái bản mà chúng ta đang được nhìn thấy, cái hình ảnh mà chúng ta đang được nhìn thấy đây, đó là cái bản được phục dựng lại từ năm 2013. Wow, rất là khéo tay luôn. Đây là những cái miếng gỗ, sau đó thì họ sử dụng cái sự khéo léo của đôi bàn tay ấy. Đó, sử dụng những cái dao nhỏ nhỏ này và chế tạo ra những cái con vật hình thù như thế này. Đây là một cô bé bán những chiếc quạt và những chiếc châm cài tóc. Đó. Những hình thù có cả siêu nhân luôn. Ở bên này là người ta cắt đá này, để xem là trong viên đá đó sẽ có gì. Đó, sẽ ra thành những cái viên đá như thế này. Đó, phía trước cây cầu đây. Đông người chưa? Bên này là một người xem bói bài tarot. Còn bên này thì lại là một cô gái bán những cái loại nước gì đó. Có lẽ ở đây là nước hoa hồng các thứ. Rượu đấy. Chắc là cũng có tí rượu ở đây. Đó là nước thảo dược này. Đó. Đây là một cái cửa hàng bán những cái đồ về những cái gốm sứ liên quan đến gấu trúc hay là những con thú bông gấu trúc khác này. Đó. Đây có thể cũng coi là thủ đô của gấu trúc luôn. Thủ đô, thủ phủ. Wow, không ngờ rằng là cái con đường này nó dài như vậy luôn. Đây này, cả một cái đoàn du khách nước ngoài này. Đấy. Đó. Thành phố này cũng được coi là cái thành phố thoải mái nhất Trung Quốc. Đó, đây là người Trung Quốc người ta bình chọn như vậy. Thoải mái là bởi vì là cuộc sống ở đây là người ta thích kiểu
thư giãn hơn, người ta không bất chấp làm việc. Đó. Wow, vui chưa? Quá. Thưa quý vị, cả một cái con đường dài như vậy thì đều là những cái quán bia, quán bar, pub nhỏ như này và có biểu diễn âm nhạc. Đấy, ở cái quán nào thì Linh cũng thấy có sân khấu và có các bạn nam nữ nhảy múa hát ca đủ kiểu luôn. À, hóa ra là ở đây cũng có cái trò ném vòng. Trời ơi, vòng rất là gần nhưng mà ném không vào luôn. Mỗi lần mua vòng thì chắc là 10 tệ, khoảng 37.000. Ai mà ném giỏi thì ném mấy cái con to to ngoài này này. Đấy. Ở Đông Hưng ấy, cái cửa khẩu mà sát với thành phố Móng Cái thì có cả một cái con phố mà chỉ chuyên chơi ném vòng như vậy thôi. Và Linh cùng các em hay sang chơi thì các bạn ấy ném giỏi lắm. Có lần vác cả 2-3 bao tải về luôn. Những cô gái cầm quạt mà đứng ở ngoài đây này là những cái cô gọi là tiếp viên của những cái nhà hàng ở gần đây. Họ đứng tại đó để có thể là mời khách để vào bar uống rượu gì đó. Chúng ta lại bắt đầu đi đến một cái cây cầu khác rồi. Cây cầu này thì không được đẹp như cái cây cầu trên kia. Tuy nhiên là có thể là đứng trên đó thì sẽ chụp được với những góc hình khác. Cho nên là cũng thấy khá người đang đứng ở trên cầu. Bây giờ thì Linh cũng sẽ lên trên cầu thôi. Trung Quốc này bán hàng rong thì không thua kém gì Việt Nam đâu mọi người ạ. Mình bán hàng rong nhiều như thế nào thì ở bên Trung Quốc người ta cũng như vậy. Mình bày bán trên vỉa hè thì những người Trung Quốc cũng như vậy luôn. Không khác biệt gì đâu. Cái việc họ bán hàng ở những cái vị trí như vậy thì cũng không phải là được phép đâu. Chẳng qua là bây giờ không thấy những cái người quản lý đô thị thì là họ cứ bày ra thôi. Đến lúc có những người đó đến thì những người này vẫn cứ phải dọn dẹp và chạy. Nó như là một cái văn hóa rồi. Văn hóa đấy là chạy. Ồ, hai cô gái này bán hàng xinh quá. Đứng ở trên cây cầu này thì cũng là để chụp hình với cái cây cầu phía sau thôi. Đó, đứng ở đây chụp ảnh cũng khá là đẹp đây. Đó. Cho mọi người xem cái cách bổ dưa của Trung Quốc. Khá là hay. Bây giờ Linh cũng phải mua một quả. Mình cũng sẽ mua một quả. Chờ bạn này mua xong đã. Đi cơ. Tốt xảo à? 3 quả. 8 tệ mọi người ạ, 30.000 thôi. Ở Trung Quốc ấy, thì dù nghèo đến cỡ như thế nào, dù ăn xin hay gì nữa thì người ta vẫn sẽ có một cái mã quét như thế này. Đó. 8 tệ. Đó, 8 tệ. 30.000. Ồ, quả này thì hơi bé xíu một tí. Đó, mình sẽ ăn luôn như thế này. Quả dưa này thì không ngọt lắm đâu. Rời xa cái góc phố nào đó thì ngay bây giờ chúng ta sẽ lại đi theo một cái hướng ngược lại và để xem là ở bên trên này thì có điều gì hấp dẫn và thú vị hơn không. Một cốc to là 15 tệ mọi người. Đó. Không rõ là nước ở trong mấy cái bình xanh xanh tím tím này là nước gì luôn.
Những chiếc vòng nho nhỏ có hình thù của những con gấu trúc này có vẻ thu hút khá là nhiều du khách nước ngoài. Du khách nước ngoài có vẻ thích cái cửa hàng này. Hãy nhìn cái lượng camera ở trước một cái cây cầu đường bộ này. Nhiều như vậy thì ai mà dám làm cái việc gì xấu, đúng không?这个叫什么，阿姨？8月瓜。8月瓜，多少钱呢？35一斤， 35 tệ một cân. Đó. Nhưng mà Linh cũng chưa rõ là cái quả này nó sẽ ăn như thế nào nữa. 35 tệ là so với những quả khác. Chưa cơ tôi xảo. 21 chin. Cái này 20 tệ một cân. Nhưng mà mình cũng muốn thử cái quả này quá. Cái quả ít chin. Cái quả ít chin. Trời ơi, cân này thì làm sao mà tôi biết nhìn đây. Trước tôi xảo y chi nào. Quả này thì sao đây? Chiếu lẻng. Cũng không rõ là quả gì đâu, nhưng mà Linh thấy là lạ cho nên là Linh mua để mình thử. 30 tệ. 30 tệ là cũng hơn 100.000 rồi, 110.000. Đó, 30 tệ. Tất cả những cái cửa hàng có thể thấy về bán đồ lưu niệm thì toàn là gấu trúc thôi. Đấy, đủ loại gấu trúc luôn. Chắc là cũng rẻ thôi. Con này 69 tệ. Con nhỏ hơn thì sao? Con này thì là 39 tệ. Coi như là 40 tệ, 150 con này. Cửa hàng này thấy cũng khá là đông người. Thành phố này gấu trúc gần như là gọi là biểu tượng của Trung Quốc luôn rồi. Và nó tập trung hết ở Thành Đô. Tập trung phần lớn ở Thành Đô. Ở Thành Đô thì còn nổi tiếng với một cái này nữa, đó là nghệ thuật biến mặt mọi người. Có nghĩa là khi mà chúng ta đi vào những nhà hàng lẩu ấy thì sẽ có cái biểu diễn này. Đó, biểu diễn là biến mặt này. Đó. Có nghĩa là người ta sẽ thay đổi cái khuôn mặt, cái trang điểm khuôn mặt trong chớp mắt.
好，甩一下，测一下。啊，测了。Quen mặt nữa này. Cái hệ thống tàu điện ngầm của cái thành phố này là nó còn phát triển hơn cả thành phố Trùng Khánh mà. Hơn 570 km dưới lòng đất. Đây. Đây chỉ việc lên đây và đi 2 chặng là đã đến với khách sạn của mình rồi. Đây cứ bảo là người Thành Đô đi đâu hết thì họ ở dưới đất hết rồi. Đang ở hết dưới lòng đất rồi. Rất là đông luôn. Và sao là trên đường phố ít người như vậy. Đây này, cực kỳ đông luôn. Mọi người xem người ta đi vào mới thấy là nó đông đến cỡ như thế nào. Thưa quý vị, bây giờ thì Linh đã di chuyển về đến gần với khu vực khách sạn của mình rồi. Đó, trong tập này thì Linh đã đưa quý vị khán giả chúng ta cùng tham quan một vài những con đường của thành phố Thành Đô, thủ phủ của Từ Xuyên, Trung Quốc. Trong những ngày tới thì Linh sẽ còn có mặt tại thành phố Thành Đô này để quay thêm những chủ đề khác nhau ở đây để chia sẻ đến quý vị khán giả cùng xem. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.